Chúng ta vừa hoàn thành cái ly cà phê Việt Quất các bạn. Các bạn thấy cái ly của chúng ta nó phân tầng rất đẹp đúng không ạ? Đây, sữa tươi kèm béo cái thứ này, đây là cà phê này. Còn trên này là nước thạch các bạn, rất là ngon các bạn ạ. Bây giờ chúng ta sẽ chuẩn bị một ly cà phê thật ngon này. Mình sử dụng cái máy pha cà phê của Blue World các bạn. Cái máy này mình đã có dịp chia sẻ cùng các bạn ở clip trước rồi đó. Sẽ pha này. Đầu tiên mình sẽ có một ít đường này, mình hòa vào nước để tạo thành đường nước nha các bạn. Bây giờ chúng ta sẽ hòa thành cái dung dịch nha các bạn. Các bạn có thể thấy ở đây mình có một số cái thạch rau câu, mình sẽ lấy cái vị Việt Quất đi. Các bạn có thể tự làm thạch rau câu cũng được nhưng nó sẽ tốn khá là nhiều thời gian. Các bạn thích cái vị nào các bạn mua luôn cho nó nhanh. Mình sẽ cho thêm cả nho nữa nha các bạn. Đây, cho thêm cả nho nữa, dâu nữa này. Ta sẽ cho mấy cái nguyên liệu này vào bát để lát nữa mình sẽ dùng nha. Bây giờ chúng ta sẽ cùng chuẩn bị kem sữa nha các bạn. Các bạn thấy không? Những cái dụng cụ đánh sữa này mình đều để lạnh hết rồi nha. Tiếp theo thì chúng ta sẽ có sữa tươi thanh trùng không đường này, kem béo dích này, một chút muối, một chút sữa đặc. Vậy là xong rồi các bạn ạ. Mình sẽ cho lần lượt các cái nguyên liệu vào nha. Đầu tiên chúng ta sẽ cho 150 ml sữa tươi nha các bạn. Tiếp theo mình sẽ cho vào đây 60 ml sữa đặc nha các bạn. 60 ml sữa đặc. Lần 2 thì chúng ta sẽ phải đổ nó nhiều lên một chút, bởi vì lúc trước nó còn một ít tính ở bên dưới mà các bạn. Rồi, 60 ml sữa đặc này. Bây giờ chúng ta sẽ dùng 30 ml kem béo cho các bạn. Kem béo của mình để ngăn đá nó chưa tan các bạn. Rồi chúng ta sẽ xúc đi, xúc cho nó nhanh. Mình đã lấy được 30 ml kem béo dích. Bây giờ mình sẽ cho vào đây nha các bạn. Mình sẽ cho vào đây một xíu muối để cho nó đậm hơn các bạn. Rồi, vậy là ok. Bây giờ chúng ta sẽ cùng đánh đều cái nguyên liệu này lên nhá. Nếu như các bạn có cái máy đánh trứng thì nó sẽ nhanh hơn. Mình không có máy đánh trứng thì mình phải đánh thủ công vậy. Bây giờ chúng ta sẽ chuẩn bị thêm một ly trà đen nữa các bạn. Mình sử dụng cái trà đen của Lipton này này. Đó, các bạn thích uống trà của hãng nào thì các bạn chọn cái hãng đó nha. Sau khi đã chuẩn bị xong nguyên liệu, bây giờ mình cùng các bạn sẽ tiến hành làm các cái món cà phê ngày hôm nay nha. Đầu tiên là món cà phê Việt Quất. Đầu tiên các bạn sẽ cho giúp mình khoảng 10 ml kem béo nha. Kem béo các bạn cho dưới đáy này, cho dưới cùng này. Sữa tươi các bạn cho mình 40 ml. Các bạn sẽ cho giúp mình 10 ml nước đường này. 10 hoặc là 5 tùy các bạn thích ngọt hay là không nhá. Và không thể thiếu các bạn sẽ cho giúp mình khoảng 10 ml siro Việt Quất nha. Mình sử dụng cái siro của Molin này này. Cái siro này vị nó rất là ngon các bạn. Siro nó rất là ngọt, các bạn không nên cho nhiều quá. Bây giờ chúng ta sẽ đánh đều cái nguyên liệu này lên nha các bạn. Các bạn lưu ý là bỏ vừa phải đấy nhá. Bỏ nhiều quá lát nữa mình sẽ không còn cái không gian để mình cho cà phê nữa các bạn. Bây giờ các bạn sẽ cho giúp mình 20 ml cà phê vào nha. Đó. Cho cà phê. Nếu như cái lớp đá các bạn thấy nó hơi ít đó thì các bạn sẽ lại cho thêm vài viên nữa vào. Cho vài viên nữa vào cho nó gần đầy được các bạn nha. Nếu như các bạn cho đầy quá đấy thì lát nữa mình sẽ không khuấy được. Cuối cùng thì các bạn cho mình một chút cái thạch rau câu vào để trang trí các bạn. Vậy là xong rồi các bạn ạ. Chúng ta vừa hoàn thành cái ly cà phê Việt Quất các bạn. Các bạn thấy cái ly của chúng ta nó phân tầng rất đẹp đúng không ạ? Đây, sữa tươi kèm béo cái thứ này, đây là cà phê này.
Còn trên này là lớp thạch bạn, rất là ngon các bạn ạ. Bây giờ mình cùng các bạn sẽ làm cái món tiếp theo nha. Đây là cái món cà phê với lại trà đen các bạn. Đầu tiên thì các bạn sẽ cho giúp mình 40 ml này. 40 ml. Đây. 40 ml trà này. Các bạn sẽ cho giúp mình 10 ml sữa tươi này. Tiếp theo chúng ta sẽ cho thêm 10 ml sữa đặc. Một chút nước đường nữa này, khoảng 5 ml thôi các bạn, cho đỡ ngọt vì chúng ta có sữa rồi mà. Hơi nhiều ấy, mình sẽ cho 5 thôi nhá. Bây giờ chúng ta sẽ cho 20 ml cà phê vào nhé các bạn. Cà phê lúc trước chúng ta pha đó. Bây giờ chúng ta sẽ đánh đều cái hỗn hợp này lên nha các bạn. Cho đá vào. Bây giờ các bạn sẽ cho giúp mình một ít kem sữa ở đây nha. Tầm này thì không cần phải định lượng nữa các bạn. Các bạn cứ cho vào thôi. Đó, bấy nhiêu là đủ rồi. Cuối cùng thì các bạn sẽ trang trí giúp mình với lại một ít thạch rau câu. Rau câu lúc trước chúng ta chuẩn bị đó. Vậy là xong rồi các bạn ạ. Chúng ta đã có một ly cà phê trà đen trông rất là ngon đúng không ạ? Rất là hấp dẫn. Bây giờ mình cùng các bạn sẽ làm cái món cà phê kem sữa nha. Đầu tiên thì các bạn sẽ chuẩn bị giúp mình 40 ml cái sữa tươi này. Chúng ta sẽ cho 10 ml sữa đặc. Các bạn sử dụng 5 ml đường nước thôi nhé. Đường nước này rót cái cốc hơi khó, mình làm rót quá tay rồi. 5 ml này. Chúng ta sẽ đánh đều cái hỗn hợp này lên nha các bạn. Cái phần thạch này các bạn sẽ cho hết rồi nhá. Cho lốt cái chỗ thạch rau câu này vào. Bây giờ chúng ta sẽ bỏ đá vào này. Bây giờ các bạn sẽ lại tiếp tục cho giúp mình 20 ml cà phê này. Chúng ta đổ cà phê lên. Đó. Cuối cùng là các bạn sẽ thêm kem sữa vào. Cái kem sữa này do mình không tìm thấy cái máy đánh trứng nên là cái kem sữa này nó hơi lỏng các bạn. Tuy vậy thì cái mùi vị nó vẫn rất là đảm bảo, nó chỉ là lỏng nên là nhìn nó không đẹp thôi. Nếu như cái kem sữa nó đặc đấy, nó sẽ tạo thành một cái lớp trông nó đẹp hơn. Rồi, vậy là ok rồi các bạn. Vậy là qua vài bước đơn giản mình cùng các bạn đã chuẩn bị xong 3 cái ly đồ uống rất là ngon đúng không ạ? Cái ly đầu tiên đó chính là cà phê Việt Quất này. Cái ly thứ hai chính là cà phê trà đen này. Còn cái ly vừa rồi đó, cái ly mới tạo xong chính là cái ly cà phê kem sữa các bạn. Đáng tiếc là cái kem sữa của mình ngày hôm nay đó, do là mình không có cái máy đánh trứng các bạn. Đánh bằng tay nên là nó chưa đạt các bạn. Nó hơi lỏng các bạn. Đó. Nếu như mà đánh được cái lớp kem sữa nó thật là dày nên thì nó sẽ đẹp hơn rất là nhiều. Rồi, cảm ơn các bạn. Hy vọng qua clip này các bạn có thể tự làm cho mình những cái ly cà phê rất là ngon với cái hương vị nó rất là đặc biệt đúng không ạ? Cảm ơn các bạn. Hẹn gặp lại các bạn ở trong các cái clip tiếp theo. Chào các bạn.